các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nabi Shop của mình. Mình là Ngọc Linh đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu mấy cái slime mình có ở shop. Đây là cái tay bẩn mà mình vừa làm slime xong nha. Lúc nãy mình cũng vừa đăng một cái video nói về chủ đề là slime sữa đặc. Hôm nay mình sẽ bắt đầu nha. Mình sẽ cùng xem slime nào. Đây, slime mình vừa mới làm xong, mình bắt đầu nha. Let's go. Đầu tiên là slime trà sữa trân châu. Cái này thì là hắn to hơn cái này, mình sẽ bán giá là 20k nha. Các nhìn nha. Đây là những hạt trân châu. Slime này mình gọi slime trà sữa. Mình bán với giá là 20k vì nó hộp nó to hơn với mấy cái hộp này nha. Để thử các bạn coi nha. Hơi dính là các bạn mua 2 hộp thì mình sẽ tặng kèm bonus nha. Các bạn nhìn cực kỳ sướng luôn. Và cho cái hạt nhìn nó phải hạt trân châu nha. Đây, nhìn rất giống luôn. Và cái này mình sẽ bán với giá là 20k. Vâng, tiếp theo là slime này mình gọi là slime sắt nha. Đấy bạn coi nha. Đây, slime này là nó làm từ bột gold, không phải từ kim tuyến nha. Mình bán cái này thì mình bán với giá là 15k nha. Hắn cực kỳ nhiều luôn á. Vâng, tiếp theo mình gọi đây là slime sắc màu nha. Cái này thì mình bán với giá là 15 nha. Xin lỗi các bạn nha. Cái này không phải mình bán với giá là 15. Cái này mình không phải bán giá 15 luôn nha. Để mình coi đã. Giá này mình bán đúng là giá 15 nha. Xin lỗi các bạn. Giá này là mình bán đúng giá 15 nha. Để mở ra các bạn coi. Đây là mình gọi đây là slime cốm sắc màu. Nó cực kỳ tan các bạn nhìn là những hạt cát nó rơi ra. Chắc là lúc nãy mình bỏ hơi nhiều borax. Mình sẽ đi gom lại. Bàn này cực kỳ sạch đấy các bạn, mình không có phải cắt đâu. Ông mình đang coi tivi nên là nó hơi ồn nha. Bạn nhìn nha, hắn cực kỳ thích luôn á. Cực kỳ thích luôn, mình cực kỳ thích slime sốt cho em mình chơi thử nha. Slime này thì mình bán với giá là 15k nha. Tiếp theo là mình gọi đây là slime công chúa nha. Cái này thì mình làm hơi ấy là mình sẽ bán với giá là 17k nha, vì mình bỏ hơi liệu nha. Các bạn mở ra thì cực kỳ các bạn ngửi thấy cái mùi của hương hoa đào á, nó cực kỳ thơm luôn nha. Mình sẽ cho bạn coi nha, mình sẽ không nói trong video này nha. Em thử đi. Đây nha, chơi rất là thích luôn. Xin lỗi bạn nha. Đây, số là mình bán với giá là cũng mình nói nha. Nhưng mà bạn nào mà mua số lần đầu tiên thì mình bán với giá còn 15 thôi nha. Bớt cho 2.000 nữa. Hắn cực kỳ thích luôn các bạn ạ. Chơi rất là thích. Mùi cực kỳ giống công chúa luôn. Mùi hoa đào các bạn. Bạn nào mua đầu tiên thì mình bán giá 15.
Ừ. Các bạn mua nhanh nha. Các bạn nào mà muốn mua hay muốn làm cái gì cứ đặt cho mình nha để mình sẽ làm. Slam này là mình đặt là slam hoa anh đào nha. Các bạn hãy cùng xem với mình nha. Rất là mềm luôn nha. Mình quên mất giá này, mình bán giá là 15 nha. 15k. Tại là nhà mình sắp tại mình chỉ có ông mình đang xem thôi nên là mình phải nói nhỏ nhỏ, không ông mình chửi em, mình xin lỗi các bạn nha. Rất là mềm tay, sướng tay luôn nha. Mùi có giống mùi hoa anh đào đúng không bạn em? Vâng. Slam này mình gọi là slam milk nha, vì nó có giống màu trắng và mùi hắn giống hệt mùi sữa. Cái này thì mình bán với giá là 16 nha, không đổi nha. Mở ra cực kỳ giống mùi sữa luôn các bạn ạ. Xin các bạn nha. Em tao bảo tắt mình sẽ chơi slam milk cho bạn thử nha, chơi trước đi em. Lúc nãy là mình gặp hơi một ít sự cố nên là mình lấy ra nha, lấy ra để cu ngu ra. Mình sẽ chia video thành 2 phần nha. Đây là slam mấy, mình đang có rất nhiều slam nên là mỗi ngày mình sẽ ra một video slam mới. Nhấc cái tay ra còn đỡ. Còn đỡ, đưa đây con nào. Đưa đây. Hết rồi. Rồi, lấy ra. Chia đi. Hai tay bằng hai tay bóp đi, thử bóp con nào. Bóp không dính tay em là chết. Nhìn thấy mình không mở hậu quả khi chơi slam này. Nên là mình rất ghét cái slam nó bị đạc. Bị dính nhiều bạn. Dẻo. Slam này thì là bọn mình thường hay gọi là slam da cóc, vì là hắn sở ra bắt đầu da cóc rồi. Đúng rồi. Mình sẽ lấy ra cho các bạn coi nha. Con đớ này nè. Đi một. Nha. Các thường để coi nha, trong này thường có xốp nha. Xốp PT này. Như các bạn. Cực kỳ thích luôn. Nếu tay ướt đi là không dính đâu. Ngu lắm rồi, activator bồ ra. Quên, mình chưa báo giá. Cái này slam da cóc này. Slam milk 16 con chi nó. Còn slam da cóc này thì mình bán với giá rất rẻ, chỉ có 15 thôi nha. Slam này là slam đầu tay mình làm á. Đầu tay luôn. Rồi bây giờ mình cắt vào tay nha. Từ từ nha. Slam tiếp theo mình gọi là slam tuyết nhân tạo nha. Không phải slam tuyết nhân tạo. Cũng được, mình gọi slam tuyết nhân tạo đi. Có chiều đó, đây là mình sẽ gọi slam thì là ông ấy nhân tạo nha các bạn. Nhưng mà trong đây cũng có tuyết nhân tạo nha. Và là có cốm màu xanh xanh á. Đây nha. Mình sẽ gọi slam này là nhấc cái tay ốc ra. Mình sẽ gọi slam này là ốc nha, slam ốc nha. Vì là cái này nó giống hệt kem ốc luôn. Kem ốc ở chỗ mình á. Chứ có dính đâu. Tao chứ. Mi cười cô ơi. Bơ con nào. Cái nào.
Đây là độ lạc của mặt em mình khi cười. Hello, xin chào các bạn. Em giới thiệu tên mình đi. Mình tên là Em tên là Vi. Năm nay em học lớp 3. Em có danh nhà là ốc. Nói đi. Em có biệt danh là ốc. Và răng em bị sún. Và danh em bị sún. Rồi chưa tiếp. Trái này là mình cũng bán giá là 15 nha. Đồng giá 15 chỉ có slam. Tôi cấp luôn đi. Chỉ có slam này là mình bán với giá là 20. 17 cái quái. Thật là nhiều đi mà 17. Cái mua mà 17k về. 17k là slam mil. Vì là 16. mình đâu nha. Bạn nào mua thì hãy coi video trước của mình nha. Giờ mình sẽ kết thúc video để làm part 2 nha. Nếu thích video của mình hãy cho mình một like, share và subscribe cho kênh mình nha. Tạm biệt các bạn.